Nào, chia nhau ăn. Nào. Thấy có để biển bán lợn là chị? À có, thì có lợn bán mà. Em đi mua à? Vâng, em cũng đang muốn mua 2 con ạ. Có nhiều không? Cũng không có nhiều đâu, có 3 con thôi. Em vào xem có bắt được con nào thì phát hiện. Vâng, thế thì em vào xem. Đây em vào đây xem. Vâng. Có 3 con này em. Xem bắt được con nào thì em bắt. Lợn đẹp chị nhỉ? Vâng, lợn đẹp lắm. 2 con kia nó to hơn nhỉ? Con này to hơn một tí. Đấy có 3 con này em xem có bắt được không? Vâng. Lợn đẹp thế này chị bán có tiếc không chị? Cũng tiếc đấy nhưng mà chị đang có việc em ạ. Chị đi vắng một thời gian nên là không ai chăm. Vâng. Nên chị bán. Thế cho em 2 con bé này nhé. Em lấy 2 con bé à? Vâng, 2 con bé hơn này. Được rồi. Được. Cho vào đâu được bao nhỉ em nhỉ? Vâng, có cái bao ở đây. Vâng, cho vào. Dùng bao đi. Để chị vào hộ em. Được không? Ui. Con này 12 cân chị nhỉ? Chắc tầm đấy em ạ. Em hộ chị. Em nhảy ra chứ.
ở đây Có ở kia em. Đây đây. cân ở đây em. Vâng ạ. 19 cân. Con 19 cân. Nhỏ thế thôi mà Nặng quá chị nhỉ? 19 cân 2 con nhỉ? Thế chị tính giá thế nào ạ? Chị bán giá 15 em ạ. Giá 15 à chị? Giá 15. Em gửi chị ạ. Chị đếm xem đủ chưa ạ? Đủ cho em ạ. Đủ rồi. Chị cảm ơn nhé. Vâng ạ. Bây giờ thì chắc phải em phải Em làm nào mang đi được. vác thôi thôi. Em chào chị nhé. Em đi về luôn ạ. Vâng. Đây. Đây. Ở đây nào. Ở đây. Đi chút. Đi chút. Đây. Đồ ăn trắng lớn nha. Ngoan nha. Không sợ đâu, ta không làm gì mày đâu nha. Đây, đồ ăn của chúng mày đây. Ít chút.